Mặc dù là chịu một cái tổn thất rất là lớn, mất rất là nhiều máu. Chúng ta đã có một thương binh. Chúng ta có một thương binh. Và kỹ tính. Nhưng mà đội của bạn ấy cũng không thể nào giành được chiến thắng, bởi vì chiến thắng là đội của chúng ta. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bước vào vòng lật mặt nha. Điệp viên làm nhiệm vụ gì trong này? Điệp viên là người được biết trước những cái trò chơi ngày hôm nay. Bàn đi. Thì thực ra ngày hôm nay các cuộc chơi này rất là thú vị và không ai biết được một điều là BB bắn súng quá giỏi. Cũng không ai biết được một điều là Sĩ Xanh sẽ rùa tới mức nào bắn được 9 điểm. Đó. Rồi sau đó thì chúng ta review lại là các vòng chơi ở chợ. Chị Cát Tường thật ra chơi trong những trò chơi mà kiểu tương tác với khán giả vậy là lợi thế luôn luôn thuộc về chị. Tại vì được khán giả biết nhiều. Cho nên tôi nghĩ là điệp viên nằm ở trong đội tôi. Tôi nghĩ là có thể là chị Ba bán chè nhà tôi. Đó. Rêu ra quá trời quá đất, trong khi tôi chưa có tìm được bất kỳ một người khách nào thì bạn đã dắt được 2 người khách đem về. Trời ơi. Nhanh gọn lẹ. Anh không ngờ em luôn. Anh không ngờ con người em vậy luôn. Trời ơi, em có quyền biện minh không? Rồi bị đi. Tại sao có 2 cái người kêu vô ăn? Thì tại vì em đứng, em rất là nhanh. Bạn em. Không. Người nhà. Không. Fan. Fan. Ở đây fan ở đây á là biết có nghĩa là biết em. Đứng nhìn bữa đó cái rảnh đi vô chợ Bến Thành vô ăn chè. Trùng hợp. Trời ơi, em thiệt á, em đứng em thề cao xanh luôn á. Vậy thì bây giờ nếu không phải em thì là ai? Thật ra là cái vụ điệp viên này là em cũng chưa nghĩ nhiều, nhưng mà theo em nghĩ á, em nghi tới 2 người lận. Nói luôn. Em nghi chị Tường với anh Rô. Tại sao? Tại sao? Tại vì cái chuyện mà gọi là đưa ra một cái nhiệm vụ mà chị Tường làm nhanh và làm nhiều làm tốt á, thì cái đó là kinh nghiệm của chị Tường. Nhưng mà cứ đưa ra là em thấy giống như mua trái cây hay này nọ rồi thấy chị Tường làm rất là nhanh. Một phần còn lại là em nghi anh là tại vì anh cứ nhẫn nhơ làm sao á, là ảnh làm mà ảnh đinh rằng là ảnh sẽ làm được cái đó, ông không có gấp gáp. Cuối cùng em chốt lại đi. Em muốn mọi người nói thêm để em Đó bây giờ đó bên đây cũng bình luận xong rồi. Ê, gì mày? Quên còn Lan Trinh lên. Em thì nghĩ khác Bách. Em thấy đội em hơi bị chật vật trong những vòng đầu. gì nữa vậy? Bên kia mua được trái cây quá trời luôn. Bên mình mua loại ít xịt. Nghĩ sao mà bình thường vô, tại vì bác Dô hôm nay có tâm lý là vô chợ Bến Thành sợ bị chửi, nên chơi gì cũng lẹ, không có dám bung miếng hết mình. Mà ở bên kia vẫn bung hết mình, đem về được rất là nhiều các loại trái khác nhau như vậy đó. Một dấu chấm hỏi. Ở bên kia ai Xin gì mua không? với lại á, chị Tường có một cái chi tiết là vô tới cái chỗ bán súng sơn chỉ xạo mình, chỉ đặt xe chỉ cào thẻ, nhớ không? Cái này chị tính thẻ mà, tính đi. Tụi bạn biết nói là tài xế ta to cho tao trả tiền. Ủa? Tài xế không có lấy tiền. Mà chị vô chị nói là chị xin, xém tí nữa là mình bị lừa. Trong khi anh quay phim mình xác minh tin người. nên nói chung là vòng thì có thể em ghi chế Tường. Rồi, tới phiên đội mình đó cưng. Sáng giờ mình đi cũng mấy tiếng đồng hồ rồi. Thì thật ra mà nói thì nãy giờ em chỉ mới suy nghĩ được vòng 1 thôi. Thì đó nhường lại 2 người nói chứ. Tôi nghĩ bà Mập Đang tròn chị nghe Ba dễ thương hơn. Em buồn. Sao nghĩ em? chị làm ở bên cái chỗ khảo sát á. Mặc dù cái lúc đó chị đang nói chuyện với trai đẹp nhưng mà chị vẫn quan sát được em rất là xông xáo. Em là một người bán chè thực thụ. Giống như là có chuẩn bị trước. Ê, từ đầu đến cuối vào trong nhà là nói chuyện với trai đẹp hết luôn. Trai đẹp bắt chuyện với tôi. Trai đẹp bắt chuyện với tôi chỉ giả lão mà người ta hỏi nhiều quá. Thế xong cũng giả lả hơi nhiều câu. Em cũng có qua. Để cuối cùng mà đâu có coi cái chuyện đâu. Cái mục đích của tôi là tôi dắt cái người đó qua ăn chè ở bên đội của tôi, đúng không chị? Ăn được. Đúng, ăn được ly chè. Ly chè. Đó, sẵn giới thiệu cho BB. Mà tự nhiên có những cái người vô tự nhiên vô hẳn luôn. Cái là sắp xếp và vô hẳn vô ăn chè luôn, mà nhìn là em biết rồi đó, nhìn em biết đúng rồi đó. Là chị nghi em đúng không? Còn anh đi Trần có nghi em không? Không, anh nói vậy thôi chứ anh hùa thôi chứ anh chưa nghi. Không, anh có nghi em không để em biết em phản bác luôn. Vậy hả? Nói nghi luôn đi, phản bác. Ok, nghi luôn. Trời ơi, lý do gì anh nghi em? Thì nghe chị Thanh nói đúng rồi, nghi thôi à. Nói đúng sao? Hay anh chính là cái người đó. BB Trần, điệp viên chắc chắn không phải ở đội mình. Đúng mình rồi. cái vụ đi Uber quá bàn rồi. Cái lũng cũng vậy, không thể nào điệp viên nhúng mặt vô ở đây được. Nếu mà có điệp viên đã thuận lợi hơn rồi. Nhưng mà Bách bên đây cũng có cái lạ nữa. Bình thường Bách nó cũng rất là ăn thua. Nhưng mà ngày hôm nay đúng là nó nhường mình hết. Kệ, nói chung là đội mình thắng nó cho thắng luôn. Nó cũng là một cái biểu hiện lạ. Đúng không? Bách cũng đáng nghi ngờ lắm. Bây giờ em nói là một cái mấu chốt quan trọng nè. Giống như mình ăn bún đậu đi, cái chị tính tiền đó,
thay vì nhìn vô 6 người có 2 người là con trai thì tạm coi là em là con trai đi. Gì vậy con đi? Ông lý nào mà bắt chị cho chị đã có chị Đúng, không chồng chị nghĩ nuôi là đúng con không? rồi, Tại sao không bắt ba nuôi Zô mà lại bắt chị? vô lý không? Qua đội mình nữa. Mà xong cuối cùng đứa nào bị bắt nhiều thì đội nó thua 1 điểm. Đó. Tâm lý phụ nữ nè, Đúng, là phải để không đàn bao ông. giờ bắt phụ nữ trả tiền. Đúng. Đang nghĩ Rồi thôi bây giờ ghi đi. Thiên linh linh địa linh linh. Rồi bắt đầu từng người đỡ lên đi. Chị Thanh. Thì tôi cắt luôn. Mì cô Lan trên. Đây đó. BB Tròn. Baby Trần. Em vẫn giữ ý kiến của em. Let's Let's go. go. Hôm nay nhiệt cái tên Cát quá. Tường. Hôm nay tranh giành nhiều quá. Không có tôi. Lan Trinh. Rồi hôm nay ai cũng bị trơn, vậy có ai không bị không? Trả Không tiền bị. cho tôi. Em không bị. Kính thưa quý vị khán giả, và giây phút hồi hộp cũng đã đến. Điệp viên của chúng ta ngày hôm nay chính là Ai vậy? Ngược rồi. điệp viên của chúng ta chính là hôm nay đổi phong thủy nước ngược. Với đích chơi lên. Vì cô Lan Trinh. Chi? Tôi đã cố gắng để Em nói ra ha. đánh lừa hướng các bạn để các bạn đừng có tranh tiền với tôi. Nhưng mà Sĩ Thanh Nhờ bị thương mà trời Giờ bị thương. thương mà trời thương. Em nghĩ anh chung đội em mà anh chơi vậy luôn á. không, thật ra cuộc sống mà em cơm Phải gạo ngán đó. em. Tự nhiên ở đâu xe chương trình dạy ngán. Đang bắt Uber đó, Thẳng bà trình đây luôn. nữa. Anh giúp em đi. Ủa mình có quyền nhờ mà đúng không? Ừ có quyền. Ủa sao nãy giờ đặt mẹ nó rồi? Ủa Huy đi Huy. Trả tiền mới được nha. Rồi, Cho anh trả 5.000. Còn bà Sĩ Thanh tại sao bà đánh tôi? Cố tình hả? Điệp viên là bên bà, không phải bà này diễn quá chân thật. Ba Zô đang tung quả mù cái kiểu của ba Zô nhà bà thôi. đó thấy chưa, tôi đã cố gắng hết sức, bạn thấy chưa? Tại đây á cái lời đó. Trời ơi tôi nhớ ra cái chi tiết rồi. Sao? Lúc vừa chạy lại sạp cây đó tự nhiên cô nói cô bán cho con không, mà nãy bên chương trình có anh kia anh mua kêu đưa cho cái chị nào Chị Lan Trinh. không nhớ lắm rồi bây giờ mới nhớ nè. Trời ơi nhờ. Bà này bà chậm gì hơn Lan Trinh luôn. Nè coi tôi nè nha. Tôi với Trang đang chạy lại cái sạp. Chị cho em xin mua trái cây. Mua rồi hồi nãy mua kêu giao cho chị Miko Lan Trinh á. Cái tôi liếc xuống bà Trang. Bà hả là sao chị? Đâu có gì. Cái tôi liếc bà Zô đang đứng đằng sau. Thôi không có gì thôi đi Trang. Em mua rồi. Nãy bên kia là đội khác còn con Đưa lại nói chị lại đưa lấy mà tự nhiên lấy đi rồi. là sao, ai mua rồi? Cái anh quay phim đó. Là đeo này không có đây. Tôi đang kinh lợi đưa cho chị mà tự nhiên nãy lợi lấy đi rồi. Chúc mừng Baby Trần. vậy hả? Rất vui vì bạn đã tới với chương trình 6 ngày hôm nay. Huy chương này Chào cho Lê Trang không? là trao cho Lê Chị có Trang. quay lại không? Chúc mừng Lê Trang. Chị Trần Duy. Với cái huy hiệu này thì bạn sẽ có thể quay lại chương trình Biệt đội 6 bất kỳ khi nào bạn thích. Và bây giờ bạn có thể chọn ra một trong 4 chúng tôi sẽ là một đội trưởng cho tuần tiếp theo. Dạ, thấy thương tích tội nghiệp quá hả? Không, tại cho vậy đó. Tại vì em thích. Dạ, pha là một. Rồi. Cảm ơn em. Cảm ơn, xin Em chào. thôi. Tới rồi. Được một cái tấm thư mời ghi rõ thời gian, địa điểm rõ ràng luôn. Trong lòng tôi tự nhiên thấy một cái gì đó nó rất là quan trọng. Bồi hồi hả? Giấy Bồi hồi báo hả? trúng tuyển đại học. Tôi tâm sự với các bạn là ngày xưa tôi trúng 3 trường đại học đó. Nổ quá Tôi chưa ghê có thể ơi. đi học một ngày nào thề. 3 trường là trường đại học Hoa Sen nè, trường sân khấu điện ảnh và trường cái gì đó đại học thể dục thể thao. Bây giờ ba mà đọc quá đọc được không? Đọc được. đi. Giấy gọi nhập học trường đại học Tôn Đức Thắng thông báo em Bá Zô đã trúng tuyển khóa học đặc biệt khóa biệt đội 6. Nay thông báo và yêu cầu tân sinh viên có mặt tại trường để nhập học. Rồi em là em Lan Trinh luôn á, y chang luôn. Em Đây khác đây, thường luôn Sĩ á. Thanh này y chang nè. Ôi mấy bạn, bây giờ cái trường đại học Tôn Đức Thắng của chúng ta là có rất là nhiều khoa khác nhau chuyên đúng ngành, không? Và ừ. Đây là khoa biệt đội 6. khoa biệt đội 6. Khóa đặc biệt là khóa gì vậy? Hay là bữa giờ coi X6 thấy tụi mình nổi trội một cái lĩnh vực gì đó, cái giờ kêu đi học. Đây nè, đây là đưa qua chuyên khoa thể dục thể thao nè, mặc bộ đồ quá thể thao. Kinh luôn. doanh. Chị Không, bữa giờ thấy tôi kinh doanh. chị khoa Chị cái nào? công ngành. Khoa mai mối hả? Chắc chị là khoa tiếp thị gia đình quá. Thì không Còn ông khoa gì? Tôi Khoa gì mặc đồ gì? Bầu tôi dầu cũng dữ không vậy? biết nữa, thiệt.
Có một cái nguyên tắc mà ngày xưa đi học á, thầy cô nào cũng nói với chúng ta là vô trường vô lớp Đi là nhẹ phải- nói khẽ. Đúng, chính Cười xác. duyên. Đi nhẹ nói khẽ và cười thật duyên. Bây giờ chúng ta hãy giữ nụ cười duyên mà đi Không có cái nhẹ. trường học nào kêu cười duyên mày. Và cái đó giờ thêm. Bây giờ đi nhẹ. Chị hung dữ quá. Mình kính cổng cao tường chưa? Quá kính cổng cao tường luôn. Đẹp trai. Trời đất ơi. Thôi đi ra đi mấy đứa ơi. Cái khóa học đặc biệt này kỳ lắm. Vô thấy hai con quỷ hết cũng vô phải không? Anh nhìn thôi là đã biết chị rồi. Rồi rồi. Trời, tự làm khó bản thân chi. Hay quá ha. Ủa sao tự nhiên? Tự làm khó Giới bản thiệu với thân các chi. em, đây là thầy cô chủ nhiệm của mình. Thầy cô chủ nhiệm. Biết rồi nè, biết rồi Cái này nè. giám thị chứ thư Biết ký nhỏ mà này nè. giám thị thầy nói gì. Mặc đồ với thương hoa áo đồ xì ta xì. Bỏ tay ra. Bỏ tay ra. Đó, ra thư viện tao mà mày tao lo cái thằng điên. Bây giờ từng người vô sẽ tìm hiểu khách mời là ai. Nhân vật này để chị kiểm tra. Em chào thầy cô. Chào em. Em Để coi có giấu hung khí rồi này kia không? vô trường này là bị thầy cô sàm sỡ vậy đó hả? Không có, mình kiểm tra coi là khi mà đem vô trường có đem những cái vật mà nó gây ra những cái mà quả hung khí. quạng. Em thích cô quá à. Bây giờ Em kiểm không- tra xong rồi, không có đem theo cái gì hết, bây giờ sẽ trả lời. được không? Bây giờ trả lời câu hỏi. Rồi. Vậy hãy kể tên 5 nước châu Á có 3 từ kiểu phát âm ra đó. Phát âm là một Campuchia, Ừ, đúng rồi. Đông Timor, Rồi đúng, Philippines, đúng, Đi học mệt quá thôi nghỉ học á. Singapore. đúng. Châu Á thì nhiều muôn thuở. New Zealand. New Zealand đâu phải châu Á đâu. Châu Úc nói đại thử kiến thức thầy cô thôi. Cô thấy em rất là thông minh. Gì bị phạt rồi, bác Sơ bị phạt rồi. Trời. Bạn bác Sơ ơi, sao bạn lâu quá vậy? Cái khúc này đơn giản lắm, mình bước vô trong đó mình phải động não suy nghĩ nhanh, trong thời gian 10 giây mình phải trả lời câu hỏi nếu không bị phạt. Đưa đi, trước sau gì cũng bị phạt rồi đi. Chào cô giáo, chào thầy giáo. Chào em. Đi học gì đấy? Dạ, em đâu biết đâu, tự nhiên có giấy báo nhập học em đi học thôi. Trời, đi học không biết học cái gì luôn hả? Em lâu rồi em đâu đi học đâu, em đâu biết gì nữa. Là thần kinh của em là có ổn định không? Dạ, cũng cỡ thầy thôi. Thần kinh thì ổn định nhưng mà cơ thể thì không có ổn định. Tại vì hồi nãy giờ thầy bước cho đây là thầy thấy em không muốn vì nhiều đó. Em biết thầy ai rồi đó. Câu hỏi cho bạn Lan Trinh. Hãy kể tên 5 nhân vật trong truyện Kiều. Bắt đầu. Thôi, Thúy Kiều từ... Cái gì? Thúy Kiều từ Vũ hả? Từ Hải, Thúy Kiều Trời từ ơi. Hải. Thúc Sinh, Thúy Dân, Kim Trọng. Chính xác. Rồi bị phạt. Tại vì quá nhanh, nhanh hơn với thời gian mà quy định. Em phạt em xin vậy thầy. Hình phạt rất là đơn giản. Là đây. Đó. Đây là hình phạt dành cho em. Xong. Bạn sao bạn? Sao vậy bạn? Sao mặt bạn đơ vậy Bạn bạn? cái ghế vậy? Bạn mình bị cô thầy phạt. Ủa phạt gì đâu, tôi thấy phạt bạn gì đâu. Mình trả lời xuất sắc, thời gian chưa kịp bấm thì mình đã trả lời xong rồi nên mình bị cô phạt. Phạt gì? Cô phạt cô kêu bạch mặt vậy nè. Ủa? Hai đứa lao công mới vô sinh trường vô trường làm hả? Dạ. Cây lau nhà gì mà kỳ với em? Dạ học sinh ngồi mà ngồi học sinh ngồi. Học sinh thì học sinh biết. Mình không có được bậy bạ. Dạ. Em... Ôi sao phân biệt đối xử hả? Chắc tại tuổi già. Rồi sống vậy mà sống được. Em có câu hỏi nhẹ thôi, hỏi chị. Dạ. Chị trả lời cũng được mà không trả lời cũng không sao. Em cứ hỏi đi, nếu chị thích thì chị trả lời. Dạ, câu hỏi đầu tiên em dành cho chị là chị lớn rồi, chị học gì vậy chị? Vì hồi nhỏ chị ham chơi quá em. Dạ. Chị mê trai nên là chị đậu 8 trường đại học mà chị không có học. Dạ, cái câu hỏi đó thì là em hỏi tao chứ không có test gì hết. Dạ đúng rồi. Bây giờ đến câu hỏi Giờ mới test. là câu hỏi là chị kể tên 5 nguyên Em không tố. thuộc được câu hỏi luôn hả? Cu nè, CU đồng Fe nè, Fe AL nè, AL S nè, S CO2 nè, CO2. H2. Thôi dạ đủ rồi chị, đúng rồi chị. Dạ. Mời chị đi Xin mời chị đi. Dạ đủ rồi, quá tốt rồi. Cô ơi, Dạ. cô em
Đừng nói gì hết. Sao vậy? Hai bạn hai chùm tóc kia đi quay mà đeo trang sức quá. Ôi chú kìa. Về học sinh này á thì rất là giỏi. Ưu điểm của em là gì? Đẹp, đẹp. Và cái nhược điểm của em là cái gì? Nhược điểm của em là gì? Đẹp, À cũng là đẹp. đẹp, đẹp Vậy quá. cái môn học nào là cái môn mà em cảm thấy em giỏi nhất? Không có giọng nào. Nào nó cũng dở hết á. À, Sĩ Thanh dở địa lý lịch sử rồi. Em sau đó bây giờ câu hỏi của bên kia là gì? Để lết qua nè. Không giỏi môn gì nhưng mà không có nghĩa em sẽ yếu hết môn gì. vậy thì môn gì em không yếu? Môn gì em không yếu hả? Tiếng Anh đi. Môn tiếng Anh em không yếu. Gì? Hình như là cô vợ tiếng Anh lắm. Rồi nó yếu rồi đó. Hãy kể cho cô về tên năm nơi chốn mà em đã đi qua. Trời đất ơi, hỏi câu kỳ vậy bà nữa. Bà khớp để bà hỏi vậy luôn hả bà nhỉ? Ăn sáng. Ừ. Ăn sáng bún đậu mắm tôm. Ừ. Xong rồi em đi ra chợ Bến Thành. Ừ. Đó. Xong em mang vô toilet. Rồi. Rồi xong em đi cà phê. Rồi em lại vào toilet. Và em tới đây, trường đây. Rồi, ok, vậy đủ rồi. Em quá thông minh. Rất tốt. Bây giờ tụi em được chọn thầy cô chưa? Được rồi. Cái chân mặt Rồi thôi mình đi ra ngoài mình chọn Dạ. thầy cô chứ, mình giặt mặt chứ. Chàng trai của chúng ta xuất hiện nè. Hôm nay có 6 múi. Có một cái thân hình rất là bén. Bữa nay đã chuẩn bị hết rồi. Hai bạn Đã chuẩn bị hết rồi. Sao vậy? Đúng sao đâu? Bạn ấy mặc áo lưới, thân hình rất là đẹp. Bạn ta đều được rồi đó. Đi đi. Từ Giới thiệu quá. tôi biết tôi về đội Cát Tường rồi. Rồi. Liên quan gì? Vậy hai nhân vật này mọi người biết hết rồi đúng không? Chắc chắn là biết rồi. Phần này Cái bài quá lộ. hai bạn trẻ. Người thứ nhất là một cô giáo mê trai, đó chính là cô giáo Diệu Nhi. Nguyễn Thị Diệu Nhi, hãy mở mặt nạ đi. Nguyễn Thị Diệu Nhi hãy mở mặt. Ủa em có thị luôn hả Diệu Nhi? Dạ Đâu biết em có thị đâu. Em tên Trần Thị Diệu Nhi. Rồi bên kia một bạn trai có một thân hình rất là lý tưởng, Đó chính là diễn viên. là một nam vương. Nam vương luôn hả? Rồi, là một nam vương Thuận Nguyễn. Bây giờ hai bạn biết tình hình riêng ở đây hết chưa? Rồi. Thì trường đại học có nghĩa là phải thi những cái gì liên quan đến trí tuệ. Đúng Dạ, rồi. Chọn được rồi, đó là Sĩ Thanh. Em xin lỗi chị trước, em sẽ không vô đội với chị. Ủa sao vậy? Tại vì nghe chị giới thiệu rồi, toán lý hóa là yếu hết. Dạ, em xin phép mời Sĩ Thanh qua đội của Thuận Nguyễn. Dạ, em xin mời chị Tường về đội của em. Không có cơ hội chứ hả? Nói gì cho người ta nói Nó mê cái đẹp đó rồi nó im luôn từ nãy giờ. Tin Trần Thuận Nguyễn. rồi đi. Sao vậy? Vậy thôi cho nó nhanh. Mà chị có chọn Thuận Nguyễn đúng không? Diệu Nhi đã chọn chị thì không thể hất hủi nó. Đúng, chính Nó xác. đã chọn chị rồi. Mà bây giờ Diệu Nhi không chọn Sĩ Thanh rồi. Thôi đi qua bên bển đi. Thôi vậy cũng vậy thôi. Đó vậy thôi, nó đơn giản thôi mà. Rồi xong. Hãy tương tác bằng ngôn ngữ cơ thể để làm sao xin được số điện thoại của hai bạn nam và một bạn nữ. Thành viên nam xin số điện thoại nữ, thành viên nữ xin số điện thoại nam. Mỗi số điện thoại xin được là 1 điểm. Ngôn ngữ cơ thể nha mấy bạn. Dễ, ngôn ngữ cơ thể ngày xưa 10 điểm. Địa chỉ nhà mới khó. Em Bà kia có 10 điểm, cô có thể đó kìa. cơ thể sao như vậy? Ra làm này nè. Ghi cho số điện thoại hiểu không? Bây giờ Thanh với lại Trinh chọn cho Pasio đi. Đây nè. Người của bạn á là cái bạn áo hồng đang cầm điện thoại đó, thấy chưa? Rồi còn người của Bazzo là cái bạn ngồi đối diện với bạn trai mặc cái áo sọc đỏ đó thấy không? Cầm cái điện thoại, sọc cầm. đúng không? Ừ. Buồn quá. Rồi xong Thuận nó ngồi chậm Thuận đi chậm vậy. Thuận ngại. Ủa đi lộn người hả? Đi đâu vậy? gì con nhỏ kia lẹ vậy? Nhỏ nó dễ dãi. Trời ơi. Xong. Ê ông Thuận, ông đi vô
hồi hộp, người ta hồi hộp. Người ta rất là khó, nhìn rất là khó vô. Cũng đâu nữa. Mình là người đã bước ra căn phòng đó đầu tiên và bạn nữ có một chữ viết rất là đẹp. Giao 1 đã vô thắng 1 điểm. 1 điểm. Rồi. Cặp thứ hai là Sĩ Thanh với Diệu Nhi. Rồi, về trai nào? Làm gì vậy, làm gì vậy? Mình chọn cho Diệu Nhi, chọn cho Diệu Nhi. Trai trai. Rồi, anh đâu? Thanh đâu? Anh đâu? Dễ lắm, dễ lắm. Bạn Nhi có thấy chọn đúng người không vậy? Đúng rồi. Vậy là ông nói một mình mà. Không, có bạn gái của bên nữa. Đi nhanh rồi, đi nhanh. Nhi ra rồi. Nhi ra rồi. Nhi ra rồi. Ai ra trước? Nhi. Nghe nào bây giờ ba mà thắng 2 rồi khỏi tìm tôi nữa được không? Vậy bạn thua tuyệt đối đi. Thôi luôn đi. Ba không luôn không? Tự ti vậy anh sắc. Vậy là 3-0 nha. Cái niềm tin thành của em là vô đội chị không? Đúng rồi, em quá chính xác. Hai anh chị. Ở phần 2 của chúng ta ngày hôm nay thì cái phần lợi thế thuộc về phái nữ. Bởi vì những người đẹp của chúng ta ở đây sẽ phải hỏi những thông tin các chàng trai đang có mặt ở trong quán cà phê ở trong kia. Còn hai chàng trai của chúng ta chỉ đứng ở đây làm màu chơi cho nó đẹp. Nhà ở đâu? Có bạn gái chưa và tên bạn gái đúng không? Rồi. 2, 3. Ngu quá. Đó là tao sợ. Chỉ cái bản tên. Em yêu nó. Yêu. Em có người yêu chưa? Đó, em mới chia tay rồi. Nhi này nó chậm thiệt là chậm luôn. Bà chị của tôi đâu rồi? Trời đất ơi, bà Nhi của tôi phải chậm chạp. Trời ơi. Trời, em thấy ghi được kìa, ghi được rồi kìa. Lên đây Male nè, lấy cái hình, ghi sẵn cái hình lên Google, xong rồi đưa ra cái hình cho người ta hiểu. Câu chuyện kết thúc. Tôi biết là các bạn dùng chiến thuật gì rồi. Được mà. Chụp hình đồ, bắt đầu đưa butter đồ. Bớt tơi gì bấm thẳng luôn chứ bớt mới sợ hình chứ mệt vậy. Đây là hồi nãy tụi em vô, tụi em mô tả hình các thứ nhưng bạn không hiểu thì bạn nó đang cầm cái điện thoại em giật luôn, em ghi có người yêu chưa đưa nó. Em yêu. Em yêu. Hay có ghi luôn à? Cái xong rồi ghi trên điện thoại tôi đâu có ghi dưới đấy. Đúng không? Đúng không? Đúng không? Đâu có cấm đâu. Cái xong mình cầm cái điện thoại đó mình mượn luôn, mình khỏi gặp các bạn kế bên có người yêu chưa thì trong khi các bạn này đang ghi. Rồi hãy chờ đi, bà thần cãi của tôi sẽ xuất hiện.
Ở bển cái được dùng sức nhanh chứ. Thôi đỡ hơn có người mà hả định bỏ cuộc giữa chừng lêu lêu à. Được không chị? Được không chị? Thấy chưa, hồi nãy tôi chạy vô đây tôi không tấp vô đây là được. Hay quá, cô giáo Diệu Hiền này đẹp quá. Cảm ơn em. Đó. Thiệt hả Nhi? Có, em làm được rồi mà. Nhưng mà 1 tháng rưỡi sao người ta mới làm được? Thật ra là em nghĩ em biết chị là cái máy cãi thì thế này ta dàn tới mức là thấy cái bạn kia có cái máy điện thoại, giật cái máy điện thoại của bạn đó ghi chữ bạn có bạn gái chưa cầm điện thoại đi khoe hết quán cà phê. Chị thấy đúng không? Dạ. Có thông minh không? Đi Rồi cãi bật đi tay nè, 1, 2, 3. Gì? Người ta đã nói là không được sử dụng những cái gì để viết ra rồi. Tụi em muốn viết thì tụi em viết. Ban giám khảo có binh vực tụi em thì có nghĩa đội tụi em là có điệp viên. Nhưng mà đây là game, tụi em dùng chiến thuật để thắng. Bây giờ tụi em đã thắng rồi, không phục nữa thì thôi. Mà tả hình thể bà đó hả?